Thưa quý vị, điều gì đang thực sự diễn ra tại Campuchia trong những ngày đầu năm 2026? Làm thế nào một quốc gia từng bị xem là nghiêng hẳn về Bắc Kinh lại bất ngờ mở cửa căn cứ hải quân Rim cho tàu chiến Mỹ ghé thăm? Vì sao, gần như cùng thời điểm ấy, hàng nghìn lao động nước ngoài vội vã rời khỏi Sihanoukville, thành phố từng được mệnh danh là Macau của Đông Nam Á, để lại phía sau những tòa nhà cao tầng trống rỗng, những khu phức hợp im lìm và ánh đèn đã tắt. Thoạt nhìn, đây có thể chỉ là những sự kiện rời rạc, một chuyến thăm hải quân mang tính ngoại giao, một cuộc suy thoái cục bộ của thị trường bất động sản hay một chiến dịch trấn áp tội phạm kinh tế. Nhưng khi đặt chúng cạnh nhau, một bức tranh lớn hơn dần lộ diện. Bức tranh về một quốc gia nhỏ đang bị kéo căng giữa các dòng chảy quyền lực toàn cầu và buộc phải tự định hình lại vị trí của mình để sinh tồn. Từ việc một tài phiệt có ảnh hưởng bậc nhất bị bắt và dẫn độ, đến số phận đầy tranh cãi của dự án cho thuê đất dài hạn tại Darasakor, và cuối cùng là sự xuất hiện mang tính biểu tượng của tàu chiến Mỹ tại Rim, Campuchia đang phát đi những tín hiệu không thể xem nhẹ. Đây không đơn thuần là những điều chỉnh kỹ thuật trong chính sách, mà là những bước đi cho thấy một nỗ lực thoát khỏi thế phụ thuộc và vùng xám kéo dài suốt nhiều năm. Và nếu bạn cho rằng đây chỉ là câu chuyện nội bộ của Phnom Penh, hãy suy nghĩ lại. Những chuyển động này liên quan trực tiếp tới an ninh chuỗi cung ứng, các tuyến hàng hải huyết mạch của Đông Nam Á và lợi ích chiến lược của cả khu vực, trong đó có Việt Nam. Trong video này, chúng ta sẽ lần lượt bóc tách từng lợp, từ kinh tế ngầm, đất đai chiến lược cho tới đối ngoại, để trả lời một câu hỏi then chốt: Campuchia đang đổi phe hay đang cố gắng giành lại quyền tự chủ trong một thế giới ngày càng phân cực? Chào mừng quý vị đến với Hồ sơ tin tức News. Đây là kênh phân tích chuyên sâu các vấn đề thời sự, quân sự, tài chính, đầu tư và địa chính trị. Phần 1. Sihanoukville, cú đấm thép và sự sụp đổ của vùng xám. Trong hơn một thập kỷ, Sihanoukville từng được xem là biểu tượng cho tốc độ tăng trưởng ấn tượng của Campuchia. Từ một thành phố cảng yên ắng, nơi đây nhanh chóng biến thành đại công trường với casino, khách sạn cao tầng và các khu phức hợp mọc lên dày đặc. Dòng vốn đổ vào nhanh đến mức Sihanoukville được ví như Macau của Đông Nam Á, một trung tâm giải trí mới nổi, thu hút hàng chục nghìn lao động và nhà đầu tư nước ngoài. Nhưng đằng sau vẻ ngoài hào nhoáng ấy là một mô hình phát triển đầy rủi ro. Sự tăng trưởng của Sihanoukville phụ thuộc nặng nề vào các dòng vốn ngắn hạn, thiếu kiểm soát, gắn với casino, bất động sản đầu cơ và nhiều hoạt động kinh tế nằm trong vùng xám. Theo các báo cáo quốc tế, thành phố này đã trở thành điểm nóng của lừa đảo trực tuyến, cờ bạc xuyên biên giới và buôn người, nơi lợi nhuận tăng trưởng nhanh nhưng để lại những hệ lụy nghiêm trọng về xã hội, an ninh và uy tín quốc gia. Trong nhiều năm, chính quyền Phnom Penh dường như chấp nhận đánh đổi. Tăng trưởng GDP, việc làm và nguồn thu trước mắt được ưu tiên hơn những rủi ro dài hạn. Sihanoukville trở thành minh chứng rõ nét cho chiến lược tăng trưởng bằng mọi giá của một quốc gia đang tìm đường thoát nghèo. Tuy nhiên, khi các hoạt động vùng xám ngày càng phình to, cái giá phải trả bắt đầu vượt quá lợi ích kinh tế mà chúng mang lại. Bước ngoặt xuất hiện vào đầu năm 2026. Việc bắt giữ và dẫn độ Chen Zi, chủ tịch Prince Group, một trong những doanh nhân có ảnh hưởng lớn nhất Campuchia, không chỉ gây chấn động giới kinh doanh mà còn làm rung chuyển toàn bộ cấu trúc quyền lực ngầm tại Sihanoukville. Đây không phải là một vụ án kinh tế thông thường. Chen Zi từng được xem là nhân vật có mối quan hệ sâu rộng với giới tinh hoa chính trị và đóng vai trò trung tâm trong các dòng vốn đầu tư lớn vào thành phố này. Quyết định dẫn độ theo cơ chế phối hợp quốc tế gửi đi một thông điệp rất rõ ràng từ chính quyền Thủ tướng Hun Manet. Không còn vùng cấm, không còn những cái tên đứng trên pháp luật. Đó là cú đấm thép đầu tiên đánh trực diện vào hệ sinh thái vùng xám đã tồn tại nhiều năm, nơi ranh giới giữa đầu tư, ảnh hưởng chính trị và kinh tế phi pháp bị làm mờ một cách có ý chú. Áp lực dẫn tới quyết định này không chỉ đến từ bên ngoài. Liên Hợp Quốc và Bộ Tài chính Mỹ liên tục đưa Campuchia vào các báo cáo cảnh báo về buôn người và lừa đảo công nghệ cao. Những đánh giá này đe dọa trực tiếp khả năng tiếp cận thị trường tài chính quốc tế, các hiệp định thương mại ưu đãi và dòng vốn FDI dài hạn. Quan trọng hơn, chúng gắn cho Campuchia một hình ảnh rủi ro cao trong mắt các nhà đầu tư toàn cầu. Ngay cả Bắc Kinh, đối tác kinh tế lớn nhất của Phnom Penh, cũng không thể phớt lờ thực trạng này, khi công dân Trung Quốc trở thành nạn nhân chủ yếu của các mạng lưới lừa đảo hoạt động tại Sihanoukville. Sự khó chịu từ phía Trung Quốc cho thấy một nghịch lý. Chính các hoạt động vùng xám từng góp phần hút vốn Trung Quốc,
giờ đây lại trở thành yếu tố gây tổn hại cho quan hệ song phương. Khi chiến dịch trấn áp được triển khai, tác động kinh tế diễn ra gần như tức thì. Dòng tiền nóng rút đi nhanh chóng, các dự án bất động sản dang dở bị bỏ lại giữa chừng, giá nhà đất lao dốc, nhiều doanh nghiệp đóng cửa hoặc chuyển đi nơi khác. Những hình ảnh hàng người xếp hàng trước đại sứ quán để xin hồi hương trở thành biểu tượng cho sự sụp đổ của một mô hình tăng trưởng lệ thuộc vào kinh tế ngầm. Về mặt xã hội, cú sốc này tạo ra không ít hỗn loạn, lao động mất việc, nguồn thu ngân sách địa phương suy giảm và tâm lý bất an lan rộng. Với nhiều người dân Campuchia, Sihanoukville không còn là miền đất hứa mà trở thành lời cảnh báo sống động về những rủi ro của tăng trưởng thiếu kiểm soát và sự phụ thuộc vào các dòng vốn không bền vững. Tuy nhiên, nếu chỉ nhìn vào những tổn thất ngắn hạn, chúng ta sẽ bỏ lỡ bức tranh lớn hơn. Cuộc trấn áp tại Sihanoukville có thể được xem là một cuộc phẫu thuật đau đớn nhưng cần thiết. Chính quyền Hun Manet đang cố gắng cắt bỏ phần kinh tế độc hại để tạo điều kiện tái cấu trúc mô hình phát triển, dù phải chấp nhận cái giá chính trị và xã hội không nhỏ. Mục tiêu dài hạn của Phnom Penh là chuyển từ nền kinh tế dựa vào rủi ro sang thu hút FDI sạch trong các lĩnh vực sản xuất, logistics và chuỗi cung ứng khu vực. Sihanoukville với vị trí cảng biển chiến lược vẫn giữ vai trò then chốt trong tham vọng đó. Nhưng vai trò này chỉ có thể phát huy nếu thành phố thoát khỏi hình ảnh thiên đường vùng xám trong mắt cộng đồng quốc tế. Câu hỏi then chốt là liệu Campuchia có đủ nguồn lực, thể chế và quyết tâm để theo đuổi con đường này đến cùng hay không? Bởi lịch sử cho thấy, việc phá bỏ một hệ sinh thái kinh tế ngầm tương đối nhanh, nhưng xây dựng một nền kinh tế thực chất thay thế nó là quá trình dài hơi và đầy rủi ro. Sihanoukville đang đứng trước ngã rẽ ấy, và kết quả của cuộc thử nghiệm này sẽ định hình không chỉ tương lai của thành phố, mà còn vị thế kinh tế và chiến lược của Campuchia trong khu vực Đông Nam Á. Phần 2. Dara Sakor, giữa hợp đồng 99 năm, địa kinh tế và bóng an ninh. Nếu Sihanoukville phản ánh cái giá của tăng trưởng nóng dựa trên kinh tế vùng xám, thì Dara Sakor lại là biểu tượng cho những tranh cãi sâu sắc hơn về chủ quyền, đất đai và an ninh chiến lược của Campuchia trong kỷ nguyên cạnh tranh cường quốc. Trong nhiều năm, dự án này đã thu hút sự chú ý đặc biệt của truyền thông quốc tế, không phải vì thành công kinh tế, mà vì những câu hỏi chưa có lời giải rõ ràng xoay quanh một hợp đồng cho thuê đất kéo dài tới 99 năm. Dara Sakor là dự án phát triển du lịch và hạ tầng quy mô lớn do Union Development Group, một doanh nghiệp Trung Quốc, triển khai tại tỉnh Cô Cong. Theo các thông tin công khai, diện tích dự án chiếm tỷ lệ đáng kể đường bờ biển Campuchia, nằm ở vị trí chiến lược tiếp giáp vịnh Thái Lan. Chính yếu tố địa lý này đã khiến Dara Sakor nhanh chóng vượt ra khỏi khuôn khổ một dự án kinh tế thuần túy để trở thành chủ đề an ninh khu vực. Nỗi lo lớn nhất xoay quanh thời hạn thuê đất dài bất thường. Trong một quốc gia mà đất đai gắn liền với lịch sử, chủ quyền và ký ức chiến tranh, con số 99 năm mang ý nghĩa biểu tượng rất nhạy cảm. Nó khơi dậy những nghi ngại rằng Campuchia đang đánh đổi quyền kiểm soát lãnh thổ lấy dòng vốn đầu tư, đặc biệt trong bối cảnh ảnh hưởng kinh tế của Trung Quốc tại quốc gia này ngày càng gia tăng. Tuy nhiên, để đánh giá công bằng, cần tách bạch giữa cảm xúc chính trị và thực tế pháp lý. Chính phủ Campuchia nhiều lần khẳng định rằng dự án Dara Sakor được ký kết trong khuôn khổ các hợp đồng tô nhượng đất kinh tế và đất đai về mặt pháp lý vẫn thuộc chủ quyền nhà nước Campuchia. Dưới thời Thủ tướng Hun Manet, Phnom Penh cũng tái khẳng định chính sách siết chặt các hợp đồng ELC, giảm thời hạn cho các dự án mới và rà soát lại các dự án cũ nhằm lấy lại quyền kiểm soát đất đai trước áp lực dư luận trong nước. Dù vậy, pháp lý chỉ là một phần của câu chuyện. Điều khiến Dara Sakor trở nên đặc biệt nhạy cảm chính là hạ tầng được xây dựng tại đây. Sân bay Dara Sakor với đường băng dài hơn 3.200 mét vượt xa nhu cầu thông thường của một khu du lịch. Về mặt kỹ thuật, đường băng này đủ khả năng tiếp nhận các loại máy bay cỡ lớn, bao gồm cả máy bay quân sự hạng nặng. Cùng với đó là kế hoạch phát triển cảng nước sâu, càng làm gia tăng nghi ngờ về khả năng sử dụng lưỡng dụng của dự án. Chính vì những lo ngại này, Mỹ đã áp đặt các lệnh trừng phạt đối với Union Development Group từ năm 2020, với lý do dự án có thể gây phương hại tới an ninh khu vực. Động thái này không chỉ mang ý nghĩa kinh tế, mà còn là tín hiệu chính trị rõ ràng, cho thấy Washington coi Dara Sakor là một mắt xích tiềm tàng trong bức tranh cạnh tranh chiến lược tại Đông Nam Á. Tuy nhiên, khi quan sát thực địa và diễn biến tài chính của dự án, một bức tranh kém hào nhoáng hơn nhiều hiện ra. Các lệnh trừng phạt,
cùng với sự suy giảm của dòng vốn Trung Quốc trong bối cảnh kinh tế toàn cầu khó khăn, đã khiến Darasakor rơi vào tình trạng đình trệ kéo dài. Nhiều khu resort hoàn thành nhưng vắng khách, hạ tầng kết nối thiếu đồng bộ và tiến độ tổng thể chậm hơn rất xa so với các kế hoạch ban đầu. Thực tế này đặt ra một câu hỏi quan trọng: liệu Darasakor có thực sự là một con bài chiến lược sắp hoàn thiện hay chỉ là một dự án tham vọng bị mắc kẹt giữa địa chính trị và giới hạn kinh tế? Lịch sử phát triển cho thấy, ngay cả những dự án mang ý nghĩa chiến lược cũng khó có thể tồn tại nếu không có dòng tiền bền vững để duy trì vận hành và bảo trì hạ tầng. Đối với Campuchia, Darasakor trở thành một bài toán cân não. Một mặt, chính phủ cần duy trì hình ảnh thân thiện với nhà đầu tư nước ngoài, đặc biệt là Trung Quốc, đối tác kinh tế then chốt. Mặt khác, áp lực trong nước buộc Phnom Penh phải chứng minh rằng đất đai và chủ quyền quốc gia không bị đánh đổi một cách dễ dàng. Việc tái khẳng định quyền pháp lý và minh bạch hóa dự án, vì thế mang ý nghĩa không chỉ kinh tế mà còn chính trị. Ở tầng sâu hơn, Darasakor phản ánh một xu thế rộng lớn hơn tại Đông Nam Á. Các dự án hạ tầng lớn ngày càng trở thành điểm giao thoa giữa địa kinh tế và an ninh. Trong bối cảnh cạnh tranh Mỹ-Trung ngày càng gay gắt, những không gian từng được xem là kinh tế, nay dễ dàng bị tái diễn giải dưới lăng kính chiến lược. Điều này khiến các quốc gia nhỏ như Campuchia phải đối mặt với những áp lực vượt quá năng lực kiểm soát truyền thống của họ. Darasakor vì thế không chỉ là một dự án gây tranh cãi, nó là phép thử cho khả năng quản trị của Campuchia trong thời đại mới, quản trị rủi ro chiến lược, cân bằng lợi ích kinh tế với chủ quyền và điều hướng giữa các cường quốc mà không để mình trở thành chiến trường cho những toan tính bên ngoài. Kết quả của phép thử này sẽ ảnh hưởng trực tiếp tới cách thế giới nhìn nhận vai trò và mức độ tự chủ của Campuchia trong cấu trúc an ninh Đông Nam Á đang tái định hình. Phần 3. Riem, cú bẻ lái ngoại giao và nghệ thuật DJ của Phnom Penh. Ngày 24 tháng 1 năm 2026, đánh dấu một khoảnh khắc mang tính biểu tượng trong chính sách đối ngoại của Campuchia, khi tàu chiến USS Cincinnati của Hải quân Mỹ cập căn cứ Hải quân Riem. Với nhiều nhà quan sát khu vực, đây không chỉ là một chuyến thăm hải quân mang tính nghi thức hay ngoại giao thường lệ, mà là tín hiệu rõ nét nhất cho thấy Phnom Penh đang chủ động điều chỉnh lại cách mình xuất hiện trong bàn cờ an ninh Đông Nam Á. Trong suốt nửa thập kỷ trước đó, Riem thường xuyên được nhắc tới như biểu tượng cho ảnh hưởng ngày càng sâu của Trung Quốc tại Campuchia. Các dự án nâng cấp căn cứ với sự hỗ trợ kỹ thuật và tài chính từ Bắc Kinh đã làm dấy lên nghi ngờ rằng Riem có thể trở thành một cơ sở quân sự phục vụ lợi ích độc quyền của Trung Quốc. Chính những nghi ngại này từng khiến Mỹ cắt giảm hợp tác quân sự với Campuchia và đẩy quan hệ song phương vào giai đoạn lạnh nhạt kéo dài. Bối cảnh ấy lý giải vì sao sự xuất hiện của tàu chiến Mỹ tại Riem lại mang tính bẻ lái. Nó phá vỡ hình ảnh một căn cứ bị gắn chặt với một cường quốc duy nhất, đồng thời phát đi thông điệp rằng Campuchia không chấp nhận để bất kỳ quốc gia nào độc quyền hiện diện quân sự trên lãnh thổ của mình. Khoảng cách địa lý gần giữa tàu Mỹ và tàu Trung Quốc tại Riem, dù chủ yếu mang tính biểu tượng, vẫn đủ để truyền tải một thông điệp ngoại giao tinh tế. Phnom Penh đang mở cửa nhưng không đứng hẳn về bên nào. Quan trọng hơn, sự kiện này phản ánh phong cách đối ngoại đang dần định hình dưới thời Thủ tướng Hun Manet. Khác với thể hệ lãnh đạo tiền nhiệm, Hun Manet thể hiện hình ảnh một nhà lãnh đạo kỹ trị, ưu tiên tính toán chiến lược, quản trị rủi ro và khả năng cân bằng lợi ích. Với ông, Riem không chỉ là một căn cứ hải quân mà là công cụ để tái định vị Campuchia trong cấu trúc an ninh khu vực đang biến động mạnh bởi cạnh tranh giữa các cường quốc. Cú bẻ lái tại Riem không diễn ra trong khoảng trống chính trị. Nó gắn liền với chuỗi quyết định gây tranh cãi trước đó, trong đó có việc Campuchia rút khỏi khuôn khổ Hợp tác Tam giác Phát triển CLVDTA. Ở bề mặt, động thái này từng bị diễn giải như dấu hiệu xa rời các đối tác truyền thống trong khu vực. Nhưng ở tầng sâu hơn, nó phục vụ mục tiêu nội bộ rõ ràng, củng cố hình ảnh một nhà nước độc lập, có chủ quyền, không bị chi phối bởi bất kỳ cấu trúc khu vực hay quốc gia nào. Hun Manet đang vận dụng chủ nghĩa dân tộc như một nguồn lực chính trị, nhưng theo cách được kiểm soát và tính toán. Việc khẳng định rằng Riem không thuộc về riêng Trung Quốc, cũng không đóng cửa với Mỹ, giúp ông vừa đáp ứng tâm lý trong nước, vừa tránh bị cuốn vào thế đối đầu trực diện giữa các cường quốc. Đây là nghệ thuật DJ quen thuộc của nhiều quốc gia Đông Nam Á, nhưng với Campuchia, nó được triển khai ở mức độ rủi ro cao hơn do lịch sử phụ thuộc và năng lực thể chế còn hạn chế. Từ góc nhìn Washington, chuyến thăm của USS Cincinnati mang tính thăm dò và tái gắn kết.
Mỹ không kỳ vọng Campuchia chọn phe mà tìm cách đảm bảo rằng Phnom Penh không hoàn toàn rơi vào quỹ đạo chiến lược của Bắc Kinh. Sự hiện diện tại Ream vì thế vừa mang tính biểu tượng, vừa là phép thử cho mức độ minh bạch, khả năng kiểm soát và cam kết tự chủ của Campuchia trong lĩnh vực quốc phòng. Ở chiều ngược lại, phản ứng của Bắc Kinh được giữ ở mức kiềm chế. Trung Quốc hiểu rằng gây sức ép quá mức có thể phản tác dụng, đẩy Campuchia xích lại gần Mỹ và các đối tác khác. Dù vẫn là đối tác kinh tế lớn nhất của Phnom Penh, Bắc Kinh buộc phải chấp nhận rằng ảnh hưởng của mình không còn mang tính độc quyền tuyệt đối như giai đoạn trước. Cú bẻ lái tại Ream cũng được các nước ASEAN theo dõi sát sao. Với nhiều quốc gia trong khu vực, Campuchia đang trở thành một phép thử cho cách các nước nhỏ có thể điều hướng giữa cạnh tranh Mỹ-Trung mà không đánh mất hoàn toàn quyền tự chủ. Thành công hay thất bại của Phnom Penh sẽ tạo ra tiền lệ quan trọng, ảnh hưởng tới cách hành xử chiến lược của Đông Nam Á trong thập kỷ tới. Tuy nhiên, chiến lược DJ này tiềm ẩn nhiều rủi ro dài hạn. Bất kỳ sai lầm nào trong tính toán cũng có thể khiến Campuchia mất lòng một trong hai phía, hoặc tệ hơn, biến Ream thành điểm nóng trong cạnh tranh quân sự. Việc cho phép hiện diện đa dạng đòi hỏi năng lực quản trị quốc phòng, minh bạch thông tin, kiểm soát hạ tầng và chủ quyền chặt chẽ hơn rất nhiều so với việc gắn bó với một đối tác duy nhất. Ream vì thế không chỉ là một căn cứ hải quân, nó là phép thử toàn diện cho khả năng tự chủ chiến lược của Campuchia trong thế kỷ 21. Nếu DJ thành công, Phnom Penh có thể mở rộng không gian mặc cả và nâng cao vị thế quốc tế. Nhưng nếu thất bại, Campuchia có nguy cơ bị cuốn sâu hơn vào vòng xoáy cạnh tranh cường quốc mà không còn nhiều dư địa lựa chọn. Đúc kết Campuchia 2026, phép thử cho Đông Nam Á. Nhìn lại toàn cảnh Campuchia trong năm 2026, điều hiện ra không phải là hình ảnh một quốc gia đổi phe, mà là một quốc gia đang vật lộn để giành lại quyền tự chủ trong một thế giới ngày càng phân cực. Từ sự sụp đổ của mô hình kinh tế vùng xám tại Sihanoukville, những tranh cãi dai dẳng xoay quanh Dara Sakor, cho tới cú bẻ lái ngoại giao mang tính biểu tượng tại căn cứ Ream, Phnom Penh đang thử nghiệm một chiến lược sinh tồn đầy rủi ro nhưng khó tránh khỏi. Điểm chung của những chuyển động này là nỗ lực thoát khỏi thế phụ thuộc kéo dài. Campuchia từng hưởng lợi từ dòng vốn nhanh và sự bảo trợ chiến lược của các cường quốc, nhưng cũng phải trả giá bằng uy tín quốc tế, không gian chính sách bị thu hẹp và rủi ro an ninh ngày càng lớn. Năm 2026 đánh dấu thời điểm mà cái giá ấy trở nên quá dỗ dàng, buộc giới lãnh đạo mới phải lựa chọn giữa tiếp tục đi theo quán tính hay chấp nhận những cú sốc ngắn hạn để tái cấu trúc lâu dài. Tuy nhiên, quyền tự chủ không thể chỉ được tuyên bố bằng cách động thái ngoại giao mang tính biểu tượng. Nó phải được chống đỡ bởi một nền kinh tế thực chất, minh bạch và có khả năng chống chịu. Sihanoukville cho thấy việc phá bỏ một hệ sinh thái kinh tế độc hại là cần thiết nhưng chưa đủ. Dara Sakor nhắc nhở rằng hạ tầng chiến lược nếu thiếu quản trị và minh bạch sẽ nhanh chóng trở thành gánh nặng địa chính trị. Và Ream chứng minh rằng nghệ thuật DJ chỉ thành công khi quốc gia đủ năng lực kiểm soát chính những sợi dây đó. Ở bình diện khu vực, Campuchia đang trở thành một phòng thí nghiệm chiến lược của Đông Nam Á trong kỷ nguyên cạnh tranh Mỹ-Trung. Cách Phnom Penh điều hướng giữa các cường quốc sẽ tạo ra tiền lệ, tích cực hoặc tiêu cực cho các quốc gia nhỏ khác đang đối mặt với những áp lực tương tự. Thành công của Campuchia có thể mở rộng không gian lựa chọn cho khu vực. Thất bại của họ, ngược lại, sẽ là lời cảnh báo về cái giá của sự lệ thuộc và quản trị yếu kém. Đối với Việt Nam, những biến động tại Campuchia không phải là câu chuyện bên lề. Sự ổn định của Campuchia gắn chặt với an ninh biên giới, chuỗi cung ứng và môi trường chiến lược của toàn bán đảo Đông Dương. Với chính sách 4-0 và đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, Việt Nam tiếp tục giữ vai trò nhân tố ổn định trong khu vực. Tôn trọng lựa chọn của láng giềng, nhưng luôn theo dõi tỉnh táo mọi chuyển động có thể ảnh hưởng tới lợi ích quốc gia là yêu cầu mang tính nguyên tắc. Trong một thế giới đầy bất định, bài học rút ra từ Campuchia 2026 là rõ ràng. Quyền tự chủ không đến từ việc chọn đúng phe, mà từ việc xây dựng đủ nội lực để không bị buộc phải chọn phe. Đó là thách thức lớn nhất, nhưng cũng là con đường duy nhất để các quốc gia nhỏ tồn tại và giữ được tiếng nói của mình trong trật tự khu vực đang tái định hình.